Rồi, ok, hello anh em, chúng ta lại trở lại với anh Lân thức giấc thôi. Hôm nay lại tiếp tục cùng anh Lân trên hành trình đi tìm người vợ Alice của mình, của anh ấy. Nhầm, không phải của mình mà là của anh ấy. Tập trước. Help you folks? Đây Name's rồi. Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. Rồi sao nó thần chết nhỉ? Thằng này sao lại đi cà nhắc này? The trailer park where Rose lives is a cozy place that recently had a bit of a shock when a sailing boat picked up by a tornado crashed in the middle of two trailers. This is a location that for a long time looked like it was not going to make it in the final game, but I'm glad it did because I think it's one of those places that helps define the character and style of the game in a visual way. When we went out photoshooting along the Pacific Northwest area, we came across many trailer parks and we have plenty of material for them. So I think that really shows in the authenticity of this location. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970 and Zane went down with the island. Trông mặt mấy thằng này ngáo vậy đi. Thằng này đứng cái dáng đéo gì đây. Vượn người à? Đi ưỡn. It was there in the morning, as if it Đẹp. had fallen from the sky. But it would take a Sao lại tornado có to cái lift tàu something mà nó like lại that. bay ở đây được nhỉ? We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. À, hình như thằng kia nó bảo là có một cơn bão quét qua đây và nó cuốn cả cái thuyền nó bay mẹ một phát vào đây. Vãi đái thật. Có tiếng người chặt củi ở đâu đấy? It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? Cái gì? She can be a Tới little chương loopy, 10 mới but hết she's á. not homeless or anything. Vãi lìn. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Chuẩn bị đi bơi à? Mình đang ở thị trấn Thợ Lặn này. Trông cái thằng này đi trông sốt ruột không? Cái thế gì? Ok, vãi lên đi tắm đêm, Well, đừng có mister, tắm đêm. this Khổ. here's Rose's trailer. Bao nhiêu bài báo Mind me về việc asking what you tắm want, đêm huh? nguy hiểm, đột tử, đột tiếc rồi vẫn đi tắm đêm. Để mai tắm thì đã chết ai. Rồi, vào check cái nhà này. Welcome to... Oh. Oh dear, Oh. Mr. Wake. Ok. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh, Vãi lên, đây là chính là cái em. yes. Hè tắm đêm không Please, sợ, come đấy là in. chưa chết thôi. Đến lúc chết cái biết ngay. Đây rồi, đây là em Lễ Tân đây. Em Lễ Tân vừa bị mê hoặc mà. Nhìn cái giọng trả lời như robot đây mà không nhận ra. I really need it. I understand. Đấy, trông mắt I nó know kìa what vô you hồn đấy need. luôn. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey Al. What's... Oh. Barry! Bỏ mẹ có thuốc mê trong này. Đi. Nói có thuốc mê thì hự. Xong. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Phải lên lại nói chuyện với Đảng.
I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you Mẹ bỏ tay ra. started. Đừng có sờ vào người tao, con già. You must turn the lights on. Anh phải bật đèn sáng, móc đâu ra đèn. Back to work, boy. Rồi. Mình đang ở đâu đây? I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. Chỗ nào đây? À đây vẫn nhà đấy mà. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? Rồi, I couldn't con work up bồi much bàn bị hate mê for sảng Rose. mẹ. Something had used her to get to me and left its mark. Mới hiếp dâm xong. Mới bị hiếp rồi chứ có ai hiếp mình Gun nữa. and flashlight were gone. I have to find a way to get Barry. The Dark Presence is the main adversary in our game. And, Súng và đèn đã mất, phải I tìm wouldn't cách đưa necessarily Barry vào call trong it xe. evil, but it is completely alien to Ô our tô đâu? world, and that may pretty much be the same thing. We don't really want to explain the Dark Presence in too much detail. We kind of want it to remain a mystery, but let me say this much. It's definitely not human. It doesn't think the way we do. A good example of this would be when Wake actually escapes from the cabin. And he actually just sits there and writes the whole thing into the story, and the Dark Presence is right there, and it just doesn't understand what's going on. It doesn't work on that level of logic. On the other hand, it can be very devious. For example, it has no problems whatsoever using Alice and Rose against Wake in a very, very sort of, contrived manner, and it works very well too. We talked quite a bit about the Dark Presence being weak in the beginning of the... Đây rồi, có công an đến rồi, hết sợ. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slade! Ôi! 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 Thằng vậy? Ôi! Vãi lìn. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! Sao bọn công an lại bắn mình nhỉ? Nếu hiểu. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Để bị công an đuổi nữa. Thì tại sao tự nhiên tôi thành tội phạm rồi thì mẹ. Bị điều khiển à? Rồi tôi trở lại, đúng rồi. Trở lại đi. Đừng đi tắm, để mai rồi tắm, ngồi xem tôi chơi này. Ui, nó còn bắn cả pháo sáng này, nó mò mình nữa, chết mẹ. Ui, chết rồi, mình đã phát hiện rồi. Vì thằng này nó yếu quá, nó cứ chạy một tí nó ngồi thở dốc ạ. Bây giờ đi đâu? Không đủ thông minh để xem. Cái này có cần gì phải dùng đến não đâu, cứ ngồi xem có gì dùng đến não đâu. Game thì có phụ đề rồi. Rồi ok, thoát rồi. Đi mẹ lại chui vào cái đống sương mù này, tí lại bị bọn kia nó lùa đây mà. Tao không có vũ khí đâu. Ui, địt mẹ cái gì nữa đấy. What the... Rồi, không cần biết, chạy đã.
mà từ từ có cái gì đâu mà phải sợ. Cảnh sát trưởng. Đằng này có cái gì để nhặt đây này, từ từ đã. Xe lộn xào. Mà kìa, ma nào. Đừng có dọa. Vậy chỉ cần có súng với cái đèn thôi, tôi cân hết. Đây, có tiếng súng rồi đấy. Ủa, nó bắn pháo sáng, nó tìm mình đi mà. Hết chạy mấy con ma rồi, chạy cả công an nữa. Số khổ. Bóng tối đang đến. Chạy. What? Thì mấy thằng cảnh sát nó bị làm sao vậy? This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. Này, sợ They ma were à? after a rider, Sợ not ma a hả? Game này monster. không có ma đâu, đừng sợ. Chỉ là mấy thằng người thôi, bắn nhau thôi. Không có ma đâu, yên tâm. Thôi bỏ mẹ tôi rồi. Ơ. You on the ground. Hold it right there. There's nowhere to run. Freeze! Ôi. Ây da. Ô may thế nhở. Tự nhiên có đàn quạ đến cứu kìa. Bắn nhau thì mới không thích kìa. Thì người không thích thì lại bắn nhau ấy. Yêu hòa bình à? Không thích bạo lực à? Rồi, may quá có mấy con chim để cứu. Đấy, check xem có cái gì không. This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. But it was... Hey, what are you... Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Như là Mulligan. tôi không thích PUBG à? We got Wheeler and Rose here. Dị hợm. Kỳ lạ thật. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of load of scotch about it, you know. I could see the lights at the radio station in the distance. Ồ, đây rồi. Đây chắc là cái khu mình cần phải đến đây. Thì đấy, có bắn nhau đâu, từ nãy giờ toàn chạy. You better get Doc in to take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. Vẫn đeo có... Từ nãy giờ có khẩu súng, khẩu xiếc nào đâu, toàn chạy không. I imagine that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent mục tiêu guy. là phải đến cái trạm Perhaps phát he could sóng. give me directions to the coal mine. Cái gì nữa đây? Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Không thể qua đó mà không có ánh There was sáng. no power to the searchlight. Vì vậy còn không có điện nữa. Rồi, ok. Cho khẩu súng đi.
generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try Yes. again. Tức là mình phải vặn cái này một lúc xong rồi phải chiếu đèn vào ngay, không là nó sẽ hỏng. Yes. À, Thanh Nguyễn có phải là Dương Hạ Phong không nhỉ? Rồi, chào Thanh Nguyễn nhá. Hố le. Rồi. Ok. Mấy game có toán vật lý học là tôi thích à. Kinh vậy. Thế ở trường có thích học vật lý với toán không? Thế là để chơi xong game này rồi phá đảo xong cái này rồi chơi đếm cừu. Vậy. Trò đếm cừu hay vãi lìn ra mà. Lại làm sao nữa đây? Lại bị chặn à? À đây có đèn pin đây rồi. Sao lại có người tốt để lại cho mình cái đèn pin ở đây ta? Mấy môn đấy toàn điểm cao hơn mấy môn khác à? À. Đam mê học toán với cả lý hả? Tớ sợ môn đấy vãi lìn. Thế ghét nhất là toán lý. We call it beds for bringing enemies to the scene. It started off as a simple spawning system, but as time went on, it evolved into something bigger. It actually now incorporates build-up as well. You hear the whispers and sounds that the darkness creates, and, well, the darkness itself actually appearing in the forest. It hides the enemies when they actually get close to you. On top of that, we have a reveal system, which shows the first enemy attacking you, but we do it only once per combat. After that, you're on your own. Chết rồi, địt mẹ bị con chó đuổi mà không có vũ khí gì. Cái thằng này yếu quá, nó chạy tí là nó lại hỏng, nó lại mệt. Bây giờ làm sao? Bố mày chui ở đây rồi làm gì bố? Làm gì tao? Để nó vẫn không cho mình súng ạ. Không cho súng, ít ra cho cái rìu chứ. Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know? I don't know, but there's a bunch of police cars there. Ui đi. Ôi, vãi cả lìn. Địt mẹ. Ai da. Để có dấu hiệu đồ ở đây. Đi, nó lại đuổi nữa rồi. Ai da, địt cái con mẹ nó cứ ném đi, phải khó chịu vậy luôn. Để cho mấy cục pin này. Tao cần súng cơ. Đi, chúng nó lại ra rồi.
Chết con mẹ em đi. Bye. Tao đi đây. Ủa cái trạm radio kia rồi. Cố lên, chỉ còn vài bước nữa thôi, cố lên bé ơi. Ai da, cái đi. Ở đâu đây? Đi mẹ nó ném xa với lồn đi mẹ. Toàn mẹ con cháu mẹ tiểu lý phi đao phi xa với lồn mà chuẩn nữa thì chịu được. Chạy được không dây bọn này đâu. Chúng nó toàn em bot. Toàn lũ hack. Đây cái thằng nữa ở đây. Free cái thằng bố mày. Thoát rồi. I hope Maine could lend me Hy vọng Manny We có thể don't cho see a mình lot mượn of xe Batman tặng. in the game, but actually he has a considerable presence. One of the problems with Alan Wake was that we really wanted to maintain that small town atmosphere, but that's very hard to do when, you don't actually spend a lot of time in the small town itself. A familiar and dependable radio will solve that problem. Also, I think R.J. Allison, who plays Pat Maine, did a wonderful job. He really nails the character, and it's so great to be alone in the dark and then hear that warm and dependable voice. Anh già ơi, mở cửa cho em với anh già. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Nói chuyện với Pat Manny. Oh, here's a little Mở cửa ông ơi. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. I'm going to see if I can talk him into an interview. Mở cửa ra. Rồi. Come on in, Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Chết mẹ, công an đến. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt. Whoa. Dan Brown á, tao không phải là Dan Brown đâu. Đâu rồi đây, Peo đây. We got him. Điên à? What's the matter with you? There's a civilian in there. Wow, trông cứ như là Max Payne. Vãi Alan Walker thật. Vậy anh ấy nhảy cứ như là siêu nhân đi à. Đi lại bị công an bắt tiếp. Mẹ cái tập này là chỉ có chạy trốn thôi. Well set up journey. The train depot and the bridge in the distance Ồ, well thật visible tôi from quá. early on. As an interesting side note, this whole area was originally just a minor branch. Not even a branch. Alan Wake just basically had to get a car from the forest and continue towards the mining museum. With months of iteration and looking at the possibilities given by the environment, we found out that this area could have lots of poltergeist events, could have the hidden routes and so forth. The bridge and the train depot all appearing far later in their development. Chạy bánh sáng nhanh. Đây rồi, bố mày có súng rồi, mày con chó ạ. Thằng nào vào đây? Ném lựu rồi chạy đến chỗ mình ném. Ừ đúng rồi. Lý thuyết là thế. Mẹ cậu em. Ui đi. Đông vãi lồn. Ai ra? Đi. Bố lại đứng ở đây. Lại đầy máu thôi. Thịt mẹ một bầy luôn. Ui giời. Chết cổ đi. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me. Cái vụ gì nữa đây? Chúng nó phải đến gần Peo mới chém được mà. Phải là có súng nhưng mà chúng nó chạy nhanh lắm. Bọn nó không kiểu đi từ từ đâu. Mình quay lưng lại cái là chúng nó đã đến gần đến nơi rồi. Đây rồi, có súng rồi. Shotgun đây rồi.
Đệt. Đâm vậy đi mẹ. What the? Ui nào. Như vậy vẫn còn à? Thằng này trông cục thôi. What? À ha, thì vậy thằng này là thằng 1 2 solo cận chiến phải lít. Lại vui tính quá rồi tớ ơi. Cận chiến được với nó thì tớ phải dùng súng làm gì cho tốn đạn ra. Như nãy nó đập thằng kia. Ngủ hả? Ok, bye từ nhá. Ngủ chi cho sớm. Mới 12 ở gần 12 giờ thôi mà. Đại chúng nó lại đến rồi đấy. Rất khổ. Đi mẹ, thằng này nó lại chạy kiểu dề để mệt vậy đâu. Nhìn nó chạy có sốt ruột không? Nhanh lên, có bóng đèn kia rồi. Ok, có thêm đạn dược để chiến đấu tiếp. Giờ này thằng nào gọi nữa? Hello? Chà chanh. Ô, vợ gọi. Alice, I'm here. Alice là anh mà. Em cô đơn quá, như đang dưới địa ngục. Anh phải cẩn thận và hãy hợp tác. Hợp tác với ai? Anh đi một mình làm gì có ai đâu em. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. F5 để uống cà phê á. Uống cà phê để làm gì? Tỉnh táo à? Chống lờ đờ uể oải à? I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. À đây, đường này có đồ này. I hoped I could find a car from there. Rồi, lại mong mình sẽ tìm được cái ô tô ở đấy, ở cái bãi tàu. Ồ, ngon, có đạn đây rồi. Ui, nhiều đạn lắm ông ơi. Ui, 3 cái pháo sáng nữa. Ngon. Ý, cái con mẹ chúng nó lại ra một đống thế này. Bắn bọn này chả được cái tác dụng gì mà còn tốn đạn. Bực thật, ít ra bắn chết chịu nó phải cho đạn. Thì thề mình clear cả map.
Nhưng mà khốn nỗi bắn bọn này nó không ra đạn. Everybody knows the movie Poltergeist, but I Đấy. wouldn't say that it was the origin Hành for trình this của chúng ta idea. đỡ sợ hơn This khi game mà is có about những possession. anh nhà phát It's hành about the game, anh darkness ấy thỉnh taking thoảng anh over lại chen everything và in anh the nói world. mấy câu. It started off with humans, Nó cũng đỡ cô and đơn. well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. Rồi mình đang lên một cái One of the cầu. hardest thing to do was to convey intent. Cầu Long Biên. The objects don't have any body language, Đấy, unlike trên the đầu tape. mình đang là tàu đấy. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. Yes, nó chắn mẹ And đường. that ended up being a real feature. And here you can see the result. What? Was growing stronger, and it was Cái gì taking đấy? over everything in its path. Ôi đi what the fuck? Cái gì đấy? What? What the? Ây da! Cái đéo gì vậy? Ây da, đi chết ở đây mất. À, đi con. Đi mẹ. Đi. Lồ. Everybody knows the movie Mình không kịp Poltergeist, chiếu but I vào wouldn't cửa say cái that để it cho nó was the bung ra origin để for chạy. this idea. Mày. This game is about possession. It's about the darkness taking over Đang chả hiểu everything chuyện in gì the xảy world. ra cả. It started off with humans, and well, in the Đến design, lúc nhận ra là phải the chiếu inanimate đèn thì objects were the chịu next để logical phá vỡ step. hai cái rào sắt đấy thì chết One of mẹ the rồi. hardest thing to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic chắc phải dùng physical pháo sáng. object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Ôi cái lùm gì đấy? Cái gì to? Ấy da. Mày. Ấy da. Đéo gì? Vãi thì giờ nó còn chơi cả trò mày nhấc mấy cái thùng phi với thùng phiếc nó ném vào đầu mình. Teenager, just starting to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Heavy Dot Duty Flashlight, đèn pin loại xịn luôn nhá. This was anything but. The darkness could possess anyone. Mình có đèn pin xịn hơn rồi này. Ngon chưa? Đấy, đèn pin nhìn nó to và dài hơn hẳn cái đèn pin cũ của mình này. Thì vậy chắc là nó chiếu. Chắc là sẽ ngon hơn đấy. Đèn pin xịn. Đèn pin xịn các bạn ơi. Flare gun. À đéo phải. Rồi, full hết đạn dược rồi, chắc chuẩn bị đánh boss này mà. Cái gì nữa? Gọi 911 chưa? Đi mẹ cần lô thì 911 chúng mày. Riêng cái loại chúng mày thì mày. Hải Việt. Easy. Nào.
sóc, 2 sóc. Tới máy cửa. Sao biết hay dạ? Chơi rồi hả? Mình được cái đèn mới xịn hơn, thích hơn. The dark presence can take over almost anything. That includes In life machinery you like can hurt vehicles. them. Rồi, biết rồi. In the next scene, you will see the bulldozer attacking Giống hôm you. qua. It might be familiar too from demos that have been shown in different shows before. Thực ra bọn này nó không, I would like to say bọn nó cũng bình thường thôi, chỉ plenty nó of đông quá. thought and research went Tức là into nó hay this, but the fact is móc that mình it từ was những basically cái just chỗ a mà lucky test when we mình fooled không around ngờ with tới. AI and physics. And here you can see the results. Nhật Bản, ui thì phải chỗ này trống này dễ là chuẩn bị đánh nhau. Ai da, cái gì đây? Đây, nói có sai đâu. Ôi thì cái con mẹ bây giờ đéo phải đánh nhau với người nữa mà đánh với cả cái củ lìn gì ấy. What the fuck? Thì mẹ tôi phải đánh nhau với cái thế lực đéo gì này. Đập được cứt. Rồi kệ nó cứ chạy vòng quanh thôi. Chạy vòng quanh nhặt đồ thôi. Nhìn máy ủi thấy thương vậy. Rồi cứ đứng đấy mà đuổi bố mày nhé. Ở đây cơ mà bạn ơi. Thôi tớ đi nhé, bye bạn. Mẹ, đúng là chỉ được cái to xác. Ô tô đây rồi, liệu mình có thể đi. I had never been this glad to see the sunrise. Ô, trời sáng rồi này. Hours to get to the coal mine. Đi vậy nhanh thật đấy. Chưa bao giờ mình cảm thấy trời sáng mà nó kiểu cảm giác nó thanh thản và an toàn như này. Mong trời sáng vậy đi. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. This daytime driving sequence is great to have in the final game, especially considering that it was a source of debate earlier on. Đi thêm mỏ than thôi. It's fairly hard to actually see these kind of sequences, are they actually working or not, before we have the final environment, the mood, the sounds and so forth. Of course now, it is great to have in the final game. It provides a very nice change of pace in the middle of episode 3, and it provides a great showcase for our technology, our views, and also it's great to see the environment that you usually see in the night, covered in shadows and in fog, in its full glory. Bây giờ đã phải đánh nhau với người, nó đánh nhau cả máy móc, máy ủi, máy xúc, chim, chuột, tào lao các thứ.
Sợ thật đấy. Vào đây lút đồ cái gì. This is Pat Main and you're listening to KBF FM. Chả có đồ gì để nút rồi. Thôi thì mình lại đi tiếp vậy. À, mình có thể đổi sang một cái xe khác này. Em đi giữa biển vàng, nghe mênh mang trên đồng lúa hát, ôm lúa chín hoang thoáng bay, làm lung lay hàng cột điện. Đèo Hải Vân. Vâng, thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang trên con đường hành trình qua đèo Hải Vân. Chỉ còn khoảng chấm hỏi km nữa là chúng ta sẽ tới mỏ than, nơi mà nhiệm vụ của chàng Alan này. Chàng sẽ gặp bọn cướp để giao dịch vợ. Nhưng trước khi đến mỏ than, Alan quyết định rẽ lên một cái chòi để tìm xem là có cái đồ gì để nhặt không. Và rất tiếc cho anh là chả có cái đồ đéo gì cả. Chỉ có một cái radio. Anh bật lên. Sau đó anh lại chạy xuống. Anh quyết định là đổi chiếc xe ô tô mới. Không ngồi cái chiếc 6 chỗ kia nữa, chuyển sang ngồi chiếc 4 chỗ. Và anh tiếp tục hướng tới mỏ than. Đi qua một ngôi nhà màu đỏ, sơn ra màu đỏ. Và đột nhiên anh ấy đang thơ thẩn thì bỗng nhiên thằng nhà phát hành nó lại xuất hiện, làm anh mất lái và đập thẳng vào hàng rào. Anh chấn tĩnh lại thì ngẩng lên thì đã đến cái chỗ khu mỏ than đây rồi. This greatly benefited industries like mining, for example, because now ore could easily be transported across vast distances. Đây sẽ là nơi anh ấy giao dịch vợ của mình. Towards 1960s and 1970s, mining steadily declined, but this area is still filled with all sorts of landmarks and reminders of that once booming industry. To me, these kinds of things really matter because they are the reason behind why things are and look the way they are. So, long story short, decaying structures like old train cards and mining structures and tipple buildings are really a part of the history of this area. Đây rồi. Cau sần có nghĩa là chú ý. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. Ngồi chân đạp lá, chân đá ông Vương. Đấy. Thế là hết ngày. I was running on blind hope. Phải ngồi chờ đến tối thì bọn kia mới xuất hiện. The bastard never showed up. Rồi, đây rồi, thằng trộm vợ mình nó gọi rồi. Mày chỗ nào đây? You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? Để thằng chó nó đổi vị trí rồi, nó đổi địa điểm rồi. I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello! I'm gonna kill it. Thằng lầu. I had to get to Mirror Peak. Nó lại đổi địa chỉ rồi, mình lại phải đi chỗ khác. Ui, cái gì đấy? Có chuyện gì từ từ nói các bạn ơi. Maybe closer than ever before. Đéo mở được cửa đi mẹ.
Ngủ hả? Rồi ok, bye nụ hôn thật chết nhá. À đây, đi đường này xuống. Sập hầm á. Ôi, nhặt được quá trời pháo sáng luôn đúng không ạ? Rồi. Mình chắc là phải đến cái khu Mino Peak gì đấy thông qua cái hầm này rồi. Và trong hầm thì anh em đều biết là rất là tối. Chắc chắn là kiểu gì cũng có mấy cái thằng thợ mỏ nó úp mình ở trong đấy này mà. Đấy, lại có chúng nó đến rồi đấy. À không phải mấy thằng thợ mỏ mà là anh nhà phát hành. It's just an attempt to manipulate Wake and to get him to deliver the manuscript. The so-called kidnapper Mott, well, he doesn't have Alice. He doesn't know where Alice is, and neither does Dr. Hartman, the guy who's hired Mott. Ui, nguyên một thùng đạn luôn, thì mình chắc chắn là tí nữa bắn nhau tưng bừng luôn But thề. they do know that Wake will do anything to get Alice back, so you know, they use her. They're nice people like that. Ui, bắn nhau thoải mái đấy, thì lại thùng đạn ở phía ở đằng sau lưng rồi. Have the manuscript at all. He doesn't know where it is. He has a couple of pages, but of course that's not enough. So they're lying to Wake about having Alice, and Wake is lying to them about having the manuscript, and nobody has much of it. It doesn't end very well for Mott, you know, who is going to get his in a couple of minutes, well, a little longer. And Dr. Hartman doesn't have such a great day either. Chơi đấy, thoải mái đấy. Đạn chua mà, bắn hết đi. Trời ơi, mình nhìn cái thùng đạn này, có thấy hấp dẫn không? Ủa cái gì? Rồi. Áo trắng có làm em lo lắng. Uầy. Chỉ cần ôm cái thùng đạn thôi mình bắn cả thế giới. Pháo sáng này ngon. Không phải pháo sáng, cái này gọi là bom flash ấy. Flash bang ấy. Cái gì đấy? À, và cái thằng nhóc này. Ui đi, tôi chết rồi, phải nhảy xuống đây à? Ê, từ từ nhá. Trong đấy mà hack cái xe tăng thì ngon quá. Bị vướng ý. Rồi, còn cái nào nữa không nhỉ? Hết rồi. May quá mình chưa nhảy xuống đấy đấy. Nhảy xuống rồi nó hành cho thì... Cái gì nữa? Cái gì? What? The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Cột điện ở đây rồi. Đây rồi, tôi có ô tô rồi, không sợ đâu. Yên tâm nhé. Có ô tô là vô địch thiên hạ rồi.
Có ô tô là vô địch thiên hạ. Đâm hết. Các cưng ơi, chuẩn bị chết đi. Sống làm sao được. Chúng mày chết đi. Thằng nào nữa? Who is that? Thằng nào nữa? Game này là game giải trí mà. Úi giời. À, còn bé nào nữa không? Còn bé nào nữa nào? Muốn chết ra đây chết thể nào. Ôi, phở le gan nữa này, ngon chưa? Thế này thì vô đối rồi. Full đồ rồi đấy. Rồi, một chàng Alan full 5 đồ. Ê, lên xe, bọn nó sắp ra rồi. Ai da. Ai da. Rồi, nó nổ rồi. Bò húc châu. Ôi trời ơi. Ui, mà không biết cái xe này có nổ không ta. Thấy bốc khói. Thấy hơi khói rồi đấy nhá. Úi giời. Đầm cứ gọi là thích. Ui, khói quá. Còn thằng nào nữa nhỉ? Ồ, nhìn trời này. Có giống trận bão ở Hà Nội không nọ? Đầm sướng vậy. Nhìn được thấy thích rồi. Nhiều đạn quá, nhiều đạn quá. Ui. Hello anh Giai. Ui, con mẹ có mấy anh Giai cơ à? Nào, còn anh nào nữa? À, hello anh. Em chào anh. Em chào anh. Em chào anh. Em chào anh ạ. Anh này còn mũ ba. Dậy còn ăn đạn. Mấy ảnh muốn thông não à? Ra đây em thông từng anh một. Em sẽ giã thật cẩn thận. Mẹ, Keeper of the Light ở đây. Mấy thằng bóng tối ghẻ này. Ui, chỗ này nhiều bình xăng lắm nhá. Ui xồi ôi. Thấy sao? Các bạn đã thấy đã mắt chưa? Thì phải mỗi thằng bắn vào cái bình xăng này nổ chết mẹ hết.
Đấy là các bạn ép tớ nhá, chứ tớ không có muốn giết các bạn đâu. Có tiếng thằng nào thở dốc ấy. Kìa rồi, lại được lái ô tô rồi. Lại là em tập lái ô tô. There was no way Bi the bò, flashbang grenades were bi bò. standard power company equipment. Ấy không được lái à? Sợ. Lần đầu tiên trong cuộc đời tôi mà thấy dùng đèn pin có thể tẩy được cứt bò đấy. Đấy. Đấy, các bạn về quê mà cứ thấy có bãi cứt bò thì cứ lấy đèn pin dọi vào nhá, là tự động nó sẽ sạch nhá. À, lại đến à? Thì mẹ, anh đang chờ các chú đây. À, vào đây. À, lấy tay che mặt à? Che mặt, che mặt. Che mặt này. Che mặt. Che mặt. Che mặt. Ô, lại đến à? Đông thế. Làm gì? Anh định làm gì tôi? Anh định làm gì em cơ? Ai da, cái địt. Rồi được rồi, em không đùa với các anh nữa đâu. À, nó còn húc mình. Húc. Nhờn với chó liếm mặt. Ui, sao không lùi được thế này? Lag à? What the đi. Nhờn. Áo trắng có làm em lo lắng. Ê, từ đâu ra đông thế? Tốn đạn vờ cờ. Như bông hoa kia, nhưng người phải đâu phải ta. Cái gì phọt ra đấy? Chim à? Trời hanh vật khô. Cẩn thận củi lửa. Rồi, vào trong hang cái. Có đồ, có đồ. Cố đò. Đừng tin ai ở trong bóng tối, ok. Cũng làm đéo có ai ở đây mà tin. Nhặt pháo sáng. À ha, lại đến à? Đông thế.
Rồi lại chết hết rồi. Ai da. Chém tao hơi đau đấy thằng lầu. Như bông hoa kia những người hái đâu phải ta. Cà phê, làm tí cà phê. Rồi. Ê, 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 ê. Ui đi, mẹ ngã đau quá. À không sao, chỗ này có cái đèn rồi. Chỗ này có cái đèn. Lại hồi được máu. Đã shotgun nữa này. Nhiều đồ quá. Nếu có ba lô để chở thêm. That tile seamlessly with each other and can be used to quickly lay out large sections of terrain, instantly creating realistic Định đùa nó tí nhưng mà nó gắt These quá. biotypes, as we call them, contain Shotgun lots of xịn nhá. different Boom information action about the shotgun. resulting shape of the Ngon, terrain. shotgun này Things là like what the ground is shotgun comprised nhiều đạn. of. Is it mud, rocks, or grass? Ngon, súng What mới, grows súng mới, on súng it? mới ông ơi, súng mới các Different ông kind of ơi. foliage and trees. And Shotgun also này là its shotgun 5 bumpiness. viên. So we don't manually build every square meter of Thì forest sắp that there is in the tưng bừng game, luôn. but instead focus our efforts on creating these biotypes so Nhưng mà từ realistic từ. that they can be Lại sắp used có biến rồi to đấy. cover a patch of terrain of almost any size and still look realistic. Đấy, thấy không? We then cover the terrain with patches of different biotypes that go together very well before finally going over the area with a precision polish. Vào đây. Vào đây. Vào đây. Vào đây. Vào đây. Vào đây. Vậy đánh lén với anh à? Không có được. Không có được nha. Ui đông chưa kìa. Vui chưa. Vui chưa. Vui chưa. Dầm ba cái thằng lâm tặc. Nhưng mà đi đường nào ấy nhỉ? Ê, nó lại móc lốp tôi rồi các ông ơi. Ok, sao không dùng pháo sáng được? Nào, vào đây nào, chết nốt nào. Nhanh, tao còn đi. Nhà bao việc cứ đến đây xin chết. Ủa, nó lại kéo đến tiếp kìa. Rồi, chỗ kia có cái đèn rồi. Cố lên, cố lên. Gần đến rồi. Đệt, nó lại đến rồi. Sao bọn này đông thế nhở? Nhây thế nhở? Kệ cha nó cứ đi tiếp. Đấy, chán nó không đuổi nữa đâu mà. Đây rồi, đây chính là đỉnh Mirror Peak đây mà. Cây cối đổ rạp hết cả. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice?
Cái gì nữa? Thằng này chạy nhanh vậy. Chờ tí nhá. Ui giời. Thằng Flash này nữa. Mày ra đây nào. Bố mày tặng cho mày phát sắp lọ. Đi phải nó chạy nhanh quá. Bà sắp chết. Không nói nhiều. Chỉ 3 sắp. Bật đèn ở đây để làm gì đâu, cho đạn đi, khổ lắm. Như bông kia những người hái đâu phải ta. Chuẩn bị hết chương đây, sắp hết rồi, chắc lên được cái đỉnh là xong mà. A ghost town, had been for decades, maybe a century. Băng qua thị trấn ma, phải luôn. Ô, ai à? Cái gì? Ui đi, mẹ. Cái ô tô mặt thớt. Mẹ, cái ô tô nó vẫn đuổi tôi ạ. Cái gì nữa đi mẹ. What the. Ui dồi ôi. Thôi nhá, thôi nhá, thôi nhá. Ui dồi. Chui vào nhà gấp, chui vào nhà gấp. Nào. Cái gì nó cứ chọc chọc vào người mất máu ấy nhỉ? What the fuck? Cái gì đấy bị làm sao? Cứ bị cái gì nó gãi vào người mất máu vãi luôn. Bây giờ sao? Đấy đi. Đắp vào đây mà mất máu là sao ta? Rồi, xong một cái. Rồi, ok. Không phải vũng bùn đâu, tại vì mình kẹt vào cái góc đấy thì nó cứ dãy liên tục lên mất máu.
Đây rồi, chìa khóa đây rồi. Tổ sư. Đấy. Ồ, cái gì nữa đây? Outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way Đây là mình mà. downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet and a good one. Dùng shotgun hay là hunting rifle nhỉ? Mình nên dùng khẩu hunting rifle hay là dùng shotgun nhỉ? Súng trường hay là súng shotgun? Thực ra shotgun bắn lan cho nó khỏe nhỉ? Bắn mấy thằng to to cũng 2 phát chết à? Chắc chả cần đến đây đâu. Khẩu shotgun bắn cận chiến nó mạnh. 2 cây chỉ lấy được 1 thôi. Khẩu shotgun này bắn đám đông với cả bắn cận chiến mạnh. Có bắn xa thì mình cũng dùng lục rồi. Với cả đang khẩu shotgun 5 viên này ngon quá. Đằng nào hết chương thì nó cũng tịch thu vũ khí của mình mà. Bọn này nó hay thế lắm, biết trò của nó rồi. Đấy, thằng bắt cóc nó giục mình nhanh lên đấy. Ok, mình có thêm đạn flare gun rồi. Khẩu flare gun khẩu bá nhất rồi. Bắn một phát chết hết. Nó chả khác gì khẩu rocket. Birds. Lại cái bọn chim đấy. Mày đang đi cầu này mà gặp bọn chim là mệt lắm đấy này. Đã chết chả chơi. Ê, cái gì đấy? Ê, đi mẹ. Đi. Trượt chân. Mẹ, thằng nào để cái vỏ chuối ở đấy? Cái nào lại ngã tiếp bây giờ? Ui, không chạy nhanh nên nó cứ ra liên tục. We chose birds as our only animal enemy type. The main reason being that the birds actually bring something new to the table, an extra dimension. We try to think through the whole package of the player experience. Player needs to look down for bear traps, look ahead for taken, and look up for the birds. Rồi, mình đang ở khu mỏ đây rồi. Miếng nữa là đai. Alan. Alan. Alan ơi. Có nghe thấy em nói gì không Alan? Anh Lân. Anh Lân. Ơi ơi, anh nghe rồi em ơi. Được rồi, đợi anh tí anh đến đây. Rồi, được biết rồi, từ từ. Rồi đâu sẽ có đó nhé. Ánh sáng nơi cuối con đường. Nào thì mẹ không phải thế. Cái gì nữa thì mẹ lại phải giết người à?
Nào mày đảo đi. Kinh quá nhà, đảo ghê quá nhà. Té như faker ấy nhỉ. Nói chuyện với ông vậy chính là con vợ của tôi đấy. Làm tí cà phê. Cái mả cha nó sao đường dài Guys who thế did đi this mẹ. line puzzle, Antti and Tiago, did a really amazing job here. This is again one of the cases where we started with a very low-key design requirement, just something to occupy the player for a moment. But with iteration, looking at what works, what not, we actually got this this amazing sequence which does what it's supposed to do. It looks complex, it looks imposing, but it's very intuitive to play, and I hope you actually enjoy going through it. Hả? Nãy giờ mới để ý cái mặt nhà làm game mà. Nó xuất hiện suốt mà. Người bạn đồng hành của chúng ta mà không nhận ra hả? Cứ lúc nào vui vui là chúng nó lại xuất hiện, nói mấy câu ấy, xong rồi nó lại biến mất. Nào nhảy qua trớn này cắm mẹ đầu nó vực. Như bông hoa kia nhưng người hái đâu phải ta. Đây đến nơi rồi. Hay lắm. Đá ra. Hích. Mẹ. Thấy đôi chân của tớ có cứng cáp không? Mẹ này hai đường thì biết đi đường nào. Trên này có pháo sáng này. Bàn thảo. Ây da. Đấy, giờ chạy vòng vòng. Đâu? Chạy lên nhặt đồ xong rồi lại xuống ấy mà. Đấy, bọn chim lại đến rồi. In a similar vein to how we handled the different types of terrain with biotypes, we have a preset system for weather styles as well. The game engine lets us control numerous parameters, things like cloudiness, wind, rain, and also lighting parameters, things like color, intensity, and blooming, to create truly stunning weather effects. Using this technology, we have created a palette of ready-made weathers. Rồi bây giờ phải đi cáp treo. Trong khi đó thì bọn chim thì nó cứ liên tục nó quấy mình. Each level has its own or sometimes many different styles of ambience, and so their own mood. Rồi, chim đâu? Ai da.
cách hỏa. Mẹ. Mấy con chim rời. Chúng nó toàn móc từ dưới lên. Ôi mẹ ơi, gần đến nơi rồi. Rồi. Mẹ, còn thế này nữa không? Gần đến nơi rồi mà. Rồi. Thôi, lại ngã rồi. Yes. Ở đi, phải bắn nhầm. Kia sao đây? Mày làm sao thế? Bịp này nó cứ cho mấy cái cây đổ để dọa mình. Mẹ. Lần này thì nó không dọa rồi. Tí nữa thì bị cả cái toa tàu nó rơi vào đầu. Chúng nó lại đến rồi đấy. Rồi. Đến cầu rồi. Vẫn chưa thoát khỏi khu mỏ à? Từ nãy giờ ra khỏi mỏ được 800 năm rồi mà. Đây cái cầu. Cái cầu lại bị làm sao đây? Đây có cốc cà phê trên kia. Lại cái gì nữa thì mẹ hai đầu thế này. Đi, nó vẫn chém mình kìa. Yes. Đi mẹ. Lại có dấu vết của khu lút đồ này. Đây rồi. Hòm thính. Hòm thính. Để lại gãy cầu. À, không sao, đi đường này được.
Nó đùa mình à? Nếu mà có đường thì làm cầu làm gì? Đây. Hây. Đá. Húp. Nhà phát hành luôn muốn game thủ đi đường vòng. Làm màu ấy. Khóa rồi. À, có đường vào đây rồi. Đá. Như bông hoa kia, như người hái đâu phải ta. Nào, thằng nào nữa ra luôn đây đi, đừng có làm trò. Ui, đi mẹ nó lại thế này nữa. Giời. Đây ra, thằng lồn đấy. Con mẹ nó, ui vậy nó chém đau thế. Cái đéo mà choẹt cái chết con mẹ rồi. Vãi lồn thật. Đi mẹ chủ quan để cái thằng lồn đấy mẹ nó đứng sau nó chọc cho hai cái chết con mẹ luôn đó. Mấy thằng lồn cầm dao đấy mẹ nó khỏe vậy đái. Nó ít máu nhưng mà nó chém phát nào mẹ ra phát đấy luôn. Che tay che chân. Mày nhờn. Nhây bố mày. Rất đơn giản. Thằng này có cốc cà phê quên chưa lấy. Vẫn chưa tới đỉnh à? Lâu thế. Đi bao giờ mới đến nơi, đừng bảo cái đỉnh đằng kia. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Đường xa vãi lìn. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Đường đi. À, đây rồi. Hey, I'm here. I'm coming. Tao đến đây thằng lồn. Thằng đấy nó bị làm sao vậy?
Thằng này nó bị làm sao đây? Ui, quả mẹ không tưởng. Nghe tiếng xương gãy răng rắc rắc. Ngã xuống nước rồi. Ui. Rồi. Nói sao? Không chỉ hết chương mà là hết cả game luôn mất. Đệt. Hóa ra là con mụ kia nó dìm vợ mình xuống nước rồi. Hết chương rồi. Rồi, ok. Mình hôm nay mình chơi đến đây thôi anh em nhớ. Cuối cùng chúng ta đã hoàn thành xong chương 3. Hẹn gặp lại anh em vào các buổi chơi game offline sau. Bye bye anh em. Bye bye. Bye bye. Chúc anh em ngủ ngon. Previously on Alan Wake.